Hai các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Đinh Lăng Food and Horror trong chương trình kể chuyện ma của Tân ngày hôm nay nha. Thì hôm nay là cuối tuần rồi ha, Tân kể một câu chuyện về giang hồ đi, cũng như là một câu chuyện về nhân quả cho các bạn nghe. Thì câu chuyện này nó cũng xảy ra ở Malaysia thôi. Tại vì Tân đi qua đi lại Việt Nam và Malai nhiều, thì Tân biết nhiều câu chuyện ở đó, Tân kể các bạn nghe. Thì cái thời kỳ mà Malai nó mở cửa đó, để mà nó phát triển lên một cái tầm cao mới là gần như là ngang với Singapore đó, thì lúc đó là mọi thứ về du lịch, buôn bán rồi đời sống đó, nó đều phát triển lên hết. Thì người Hoa ở đó họ mới tuyển nhân công từ Trung Quốc qua. Thì bạn biết á, tuyển nhân công thời điểm mà đó là tuyển từ Trung Quốc qua là họ tuyển những người mà nghèo, những người khó khăn ở bên Trung Quốc. Họ qua đây để mà họ làm thợ, làm lính. Thì họ tuyển đúng hai loại người. Một là biết làm bếp. Nếu bạn làm bếp giỏi thì bạn có khả năng đổi đời tại Malai. Tại vì các bạn biết á, một cái quán ăn của người Hoa tại Malai có rất nhiều bếp. Tại họ làm rất là nhiều món khác nhau để mà phục vụ cho thực khách. Đôi khi các bạn đi du lịch ở bên Malai, các bạn cũng thấy ở những cái con đường ăn uống thì một cái nhà hàng của nó ngoài hải sản ra còn có vịt quay, lẩu, rồi coi như là đủ thứ thầm bà lằn trong đó hết. Cho nên nó tuyển rất là nhiều vị sư phụ đầu bếp. Còn nếu bạn không biết làm bếp thì bạn qua đó đòi nợ. Các bạn thấy là người Trung Quốc hay người Hoa họ luôn có những cái dịch vụ là cho mượn tiền đó. Lúc đầu thì kêu gọi rất là ok, rồi sau đó là đòi nợ. Thì họ tuyển những cái người liều mạng, những cái người mà họ không có sợ gì hết, họ đi đòi nợ. Thì là cái câu chuyện này Tân kể về cái người đòi nợ xã hội đen từ Trung Quốc qua đây để mà làm cái nghề đó. Thì bạn biết, từ một cái nơi mà họ sống khổ cực, họ qua một cái thành phố phát triển để họ sống y chang cái cuộc sống như họ ở Trung Quốc, thì họ sống làm cái gì? Cho nên họ cố gắng là họ đi làm cái chuyện đó, làm cái chuyện xấu đó, đi đòi nợ một cái thời gian thôi, để họ có được cái tương lai, có được tiền, họ tích góp, họ mở một cái quán ăn thì họ cũng giàu. Tại vì lúc đó Malai nó mở cửa, cho nên mọi cái chính sách luật lệ nó rất là ok. Tất nhiên là họ phải chịu khó liều mạng, tại họ không có nghề, không có công ăn việc làm, cũng không có kiến thức gì hết, thì họ phải đi đòi nợ. Mà khi bạn qua bên này đòi nợ, không phải đơn giản bạn nhận một cái đơn đòi nợ là bạn đòi là bạn giàu, không có. Phải đòi nợ rất là nhiều, và đặc biệt ma mới là phải đòi những cái nợ khó. Nợ khó đòi, cái nợ đó rất là lâu mà không ai đòi được thì bạn phải đi đòi. Mà nếu bạn đòi được thì cái phần trăm bạn sẽ cao, là tại vì nó khó. Những cái người mà Hoa ở đó họ đi đòi rồi mà không được, bây giờ bạn làm cách nào bạn đòi được thì cái huê hồng bạn rất là cao. Thì cái anh này là một trong những người Trung Hoa qua bên này để làm nghề đòi nợ. Cái đơn đòi nợ của ảnh là một cái gia đình là gồm có hai vợ chồng, đó là nằm một khu hẻo lánh tại Malaysia. Và hai vợ chồng này thiếu nợ, tính ra nói thật sự ra nếu một cái đồng tiền thời đó thì chỉ thiếu nợ khoảng có 5 triệu bạc thôi, 5 triệu bạc Việt Nam mình thôi. Nhưng mà cái cách đây mà thời xưa thì có lẽ nó số tiền nó lớn hay sao đó, nó chỉ có 5 triệu bạc thôi. Thì cái anh này anh mới nhận là đi đòi đó. Thì bạn biết khi tới chỗ đó đòi thì người ta nói đây là khu bỏ hoang. Những cái người sống ở trong này là dường như là người ta không còn sống nữa, mà người ta dọn đi nơi khác hết rồi. Còn cái nhà mà anh này tìm thì thật sự ở trong đó giống một cái làng nhỏ vậy đó, thì không biết là tìm nhà nào, cho nên là người ta không biết cách nào người ta chỉ. Thì ảnh mới đi vô trong chỗ đó, thì đúng nghĩa là người ta bỏ hoang. Ở nơi đó chỉ có một số hộ dân là còn sống thôi, là người ta kiểu nghèo quá, người ta không có tiền, người ta dọn đi nơi khác. Thì người ta phải cố gắng bám trụ cho đến khi nào mà chính phủ người ta giống như là cứu vớt đời của họ đó, là họ cho một cái phép màu nào đó. Chứ còn những người họ nghèo quá, họ không có thể nào mà họ đi ra được cái nơi đó. Chứ còn những người có thể là họ bán nhà họ đi rồi, mà khu đó hiện tại là bỏ hoang. Thì cái anh này anh đi vô anh tìm cái nhà mà có cái địa chỉ mà anh cần đòi nợ của hai vợ chồng thì anh vô anh tìm mà có rất là nhiêu khê, tìm mà không tìm được. Tại cái đường nó chằng chịt, nó quằn quèo, mà người ta sống lại ít thì làm sao mà có thể hỏi được. Mà những cái người mà còn sống ở đó là họ là những cái người già rồi, họ lớn tuổi, nhiều khi họ lẩm cẩm nữa đó. Mà nói chuyện với họ giống như là họ cũng
có hiểu rõ nơi họ sống là địa chỉ số mấy luôn. Nó là một cái sự gọi là rất là khó khăn cho cái anh người Trung Quốc này. Thì ảnh mới suy nghĩ rằng là theo cái gì mà những cái người đại ca mà kêu ảnh đi đòi nợ đó, thì hai vợ chồng này tính ra cái tuổi bây giờ vẫn còn trẻ, chỉ tầm đâu khoảng là 40 mấy thôi. Chồng là chắc khoảng 50, vợ khoảng 40 mấy thôi. Mà họ trốn trong nhà như vậy á, thì có nghĩa là buổi tối họ sẽ đi ra ngoài. Cho nên là anh này nằm anh canh. Khoảng 9 giờ anh canh. Anh mua một chai bia, anh uống, anh canh. Sẵn cái vỏ chai á, anh tới anh chọi vô nhà để cho nó bể ra thành miếng chai để hù cho người ta sợ. Bạn hiểu không? Ta xã hội đen đòi nợ mà, phải có cái gì đó mà hung hăng người ta mới sợ chứ. Đó, thì ảnh mua cái chai bia anh uống. Đó, tại nhất là cũng thèm, đúng không? Thèm bia, uống. Thì đúng 12 giờ đêm, anh thấy cái nhà đó mở đèn. Có nghĩa là anh tìm cả một ngày luôn rồi, anh mới phát hiện ra cái địa chỉ đó từ buổi sáng rồi. Nhưng mà anh tới, anh nhìn vô thì không có ai, anh gõ cửa cũng không ai trả lời. Nhưng mà khi nhìn vô anh thấy bàn ghế vẫn còn ngay ngắn, không một hạt bụi, không có bụi, không có vẻ giống như là bị hoang tàn. Anh mới nghĩ rằng là cái nhà này vẫn có người sống, nhưng mà hai vợ chồng này trốn, biết đòi nợ nên trốn. Cho nên 12 giờ đêm anh canh thấy cái nhà này mở đèn, ông mới tới. Anh chọi cái chai bia đó vô trong cái cửa nhà, bể nát. Anh nói tụi bay mở cửa ra cho tao, tụi bay thiếu nợ thì phải trả. Ở đâu mà có cái chuyện thiếu nợ mà bỏ trốn, ban ngày trốn ban đêm sống, bộ làm ma hả? Đó, anh mới chửi bới cái nhà đó, anh đập cửa rồi tùm lum hết. Thì anh thấy nhà nó tắt đèn, anh đứng anh la đủ thứ, anh đạp cửa mà cái cửa nó không có xi xiển. Các bạn biết cái cửa nhà bên đó nó rất là cứng, mà cái dòng người Hoa họ đi hàng, họ hàng thêm sắt ở ngoài á, mà Tân cũng hiểu hàng làm cái gì. Chắc là ngày xưa ở đó có nhiều cướp lắm, tại vì khi Tân qua bên đó rồi, Tân tới ngay cái chỗ mà anh đó đòi nợ luôn rồi đó, thì tôi mới biết câu chuyện Tân kể cho các bạn nghe. Họ hàng hết tất cả cửa sổ họ lại luôn đó. Tân không hiểu là để làm cái gì, thì anh đứng anh đạp, anh mệt quá, anh chịu không nổi, anh mới đi về. Anh về thì anh mới nói lại với đại ca của ảnh là đã xác định được hai vợ chồng đó có trong nhà. Thì ông đại ca ông ngồi ông cười nói vậy thôi ráng đòi được đi thì quê hồng mày cao đó. Tại vì đại ca bên đó nói chung không phải là thuộc cái dạng cũng quá dữ dằn, như vậy là bạn đòi được á, thì là người ta đưa bạn quê hồng đàng hoàng, chứ không phải là họ nói chuyện hai lời đâu. Dùng từ đại ca cho nó ghê vậy thôi, chứ họ vẫn là những người buôn bán, họ là tiểu thương buôn bán ở một cái chợ nào đó, họ có tiền cho người ta mượn, cũng giống như mấy bà đầu mối chợ này kia ở Việt Nam vậy thôi, chứ không phải là dân xã hội đen theo kiểu có tập đoàn này nọ. Họ là những cái nhánh nhỏ cho mượn nợ. Thì cái đêm hôm sau anh này lại tới, đúng cái giờ đó thấy mở đèn, nhưng mà lần này là anh mang tới một cái canh xăng đó. Anh rưới cái canh xăng đó vô cái cửa sổ để mà cho hai vợ chồng này nghe là có mùi xăng, để hai vợ chồng này mở cửa ra nói chuyện đàng hoàng, chứ anh không có ý định đốt, anh không có ý định đốt cái nhà này đó. Thì anh mới la sùm, anh nói giờ mà không ra tao đốt nhà, bây giờ ra nói chuyện đàng hoàng đó, thương lượng, chứ không có kiểu đó không trả được nhiều thì trả ít. Ở đây là đã quá tình cảm rồi, không trả được nhiều thì trả ít, đập cửa sùm hết. Thì cái nhà lại tắt đèn. Thì các bạn biết cái dòng hù, đi hù mà đâu có dám đốt là vô tụng làm sao, trả về Trung Quốc làm sao, đâu có dám đốt. Ông tức quá, ông không biết làm gì đó. Thì ông mới loay hoay thì ông mới thấy một cái bó nhang là thuộc dạng mà người ta bỏ lại á, cái bó nhang ta bỏ lại, ta cúng trước cửa nhà người ta. Các bạn biết những người Hoa họ hay có những cái bàn thờ để đằng trước nhà, hoặc là một cái miếng gỗ nhỏ màu đỏ, sơn đỏ, để người ta cắm ở trước cửa nhà ta mỗi buổi sáng. Nếu bạn để ý, một số khu người Hoa bây giờ vẫn có. Thì khi mà họ bỏ đi thì những cái bó nhang đó vẫn nằm ở dưới những cái chỗ đó, những cái bàn thờ đó. Thì ông tới, ông cầm cái nhang đó lên, ông đốt, ông quẹt lửa, mà ông quẹt ngay gần cái cửa sổ để cho những cái người trong nhà thấy là ông có đốt đó, là tao đốt nhà đàng hoàng đó, mà không mở cửa là tao vô đó, ý là vậy. Thì ông bật cái nhang lên, ông đốt, ông cầm cái nhang ông đốt. Thì trong cái chuyện ông cầm ông quơ nè, ông nói bây giờ mà mày không mở nha,
Tao quăng cái nhang này vô là cháy nhà. Bạn biết sao đen rồi, đi đòi nợ là biết sao rồi. Thì cái nhà này mở cửa. Ông đốt nhang thì cái nhà này mở cửa. Ông mừng quá, thiếu điều muốn vô, coi như là lại chủ nhà luôn. Tại vì thiếu nợ lâu quá mà không trả, mà khó đòi mà. Bây giờ mở cửa chịu nói chuyện, trời mừng quá. Thiếu điều á, mặt phải cố gắng làm mặt lạnh, làm mặt dữ đặng vô mà ta sợ. Thì ông làm mặt dữ đó, ông cầm nhang vô làm mặt dữ. Ông cầm cây nhang bằng 2 ngón, ông đốt 3 cây nhang mà cầm bằng 2 ngón, cái kiểu mà cầm láo láo sao đen. Ông để canh xăng ở ngoài, ông đi vô. Ông mở cửa, ông bước vô, cái hiện tượng đầu tiên mà ông thấy là ông thấy hai vợ chồng này đang treo lơ lửng toàn ten trên trần. Treo lơ lửng toàn ten trên trần mà cái da nó xám xịt rồi. Mà ông nhìn thấy rất là rõ hiện tượng đó luôn. Mặt thì chảy xệ hết, từng miếng thịt nó rớt xuống đất, máu thì nhiễu lên láng hết. Ông hoảng hồn quá, ông sợ quá thì ông chạy. Ông quăng 3 cây nhang ông chạy. Thì khi ông vừa chạy ra khỏi cửa đó, ông chạy tới được cái cửa đó, là cái cửa nó tự đóng lại luôn. Ông mở không ra, ông mở cái cửa đó không ra. Thì lúc này ông biết nhà này là nhà ma rồi. Hai vợ chồng đã chết rồi, thắt cổ chết rồi. Ông là người Hoa mà, ông biết rất rõ những phong tục người Hoa, mà thuộc dạng sống lang bạc kỳ hồ ở Trung Quốc nữa. Cái dòng mà sống lang thang, họ biết rất là nhiều những cái địa điểm mà có ma quỷ. Họ cũng biết cái cách để mà họ phòng tránh chứ. Mà lỡ vô căn nhà hai vợ chồng treo cổ chết rồi, mà giờ cái hồn nó dữ quá, nó không có cho ra khỏi nhà, ông mới quay lại. Ông quay lưng lại, ông dựa sát cái lưng ông vô trong cái cửa, ông khóc. Ông nói là con qua đây là con đòi nợ. Ở bên Trung Quốc con nghèo quá, cũng là đồng hương với nhau, con nghèo quá, con qua đây con đòi nợ chứ con không có ý mạo phạm, đừng có giết con, cho con về, đừng có giết con. Thì lúc này á, ông mở mắt ra, ông thấy hai người treo toàn ten nó không còn treo toàn ten nữa. Dưới sàn nhà là không có máu nữa, mà cái ngọn đèn dầu mở lên đàng hoàng le lói, không phải mở sáng trưng, mở le lói. Thì ông nhìn thấy hai vợ chồng đang ngồi rất là ngay ngắn ở trên cái ghế ở trong nhà. Ông quỳ ông lại, ông nói hai vợ chồng tha cho con về, con không dám vòng lại đây nữa. Nhưng mà cho con về Trung Quốc luôn, con không dám ở đây nữa. Tại vì con nghe người ta xúi tới đòi nợ thôi, con không có biết. Đó, thì hai vợ chồng nó mới nói là lâu lắm rồi mới có người đốt nhang. Nhờ có 3 cây nhang mà tụi tôi mới hiện hồn được, để mà cho cậu biết hai vợ chồng tụi tôi chết rồi. Tụi tôi đã treo cổ ở đây chết lâu rồi. Tôi cho cậu biết là như vậy. Nhưng mà bây giờ tôi không có cho cậu về được. Cậu đến đây để mà cậu đòi nợ thì tôi phải trả nợ. Nhưng bây giờ tôi đã mất mạng luôn rồi, lấy gì để trả? Thì hai người đó nói vậy các bạn. Ông nói thôi khỏi trả. Công mà cái môi chuyện mình nó thôi, họ không cần trả, khỏi trả. Bây giờ mở cửa con về, con trả nợ giùm. Con trả nợ giùm cho hai cô chú, con trả nợ giùm luôn. Cô chú khỏi trả, con trả giùm, coi như con sai. Con vô đây là con sai, lấy con về con trả. Thì hai cái hồn ma này mới nói là nếu như cậu giúp tôi á, thì tụi tôi sẽ không theo đeo bám cậu. Còn nếu cậu không giúp tôi á, thì tôi ám cậu đến chết. Tụi tôi là chết oan, chết tức tử, chết oan. Thì lúc này ông mới nói là bây giờ cô chú muốn con đốt gì xuống cúng, cô chú nói đi, con đốt cho. Nhưng mà con không có nhiều tiền, tại con từ Trung Quốc qua con không có tiền. Cô chú muốn gì con đốt xuống, vịt quay heo quay gì cũng được. Thì hai vợ chồng này mới nói rằng là tôi không có cần đốt, tôi không có cần đốt vịt quay heo quay hay giấy tiền vàng bạc gì hết. Tụi tôi chết oan, cũng không đầu thai được, nhưng mà tôi cần cậu giúp là cho tôi nhập hồn để đi tìm đứa con trai yểu mệnh. Đó là tại vì cái ngày hôm mà hai vợ chồng treo cổ chết á, là hai vợ chồng có như là bức bối quá rồi, cho nên là treo cổ chết mà không nghĩ đến đứa con còn sống. Mà đứa con nó mới 6 tuổi thôi. Thì nó đi chơi ở bên ngoài sớm, nó về nó thấy ba mẹ nó treo cổ chết rợn người quá. Nó bỏ, nó chạy ra ngoài nó kêu cứu. Mà các bạn biết rồi, ngay từ đầu Tân cũng nói, cái làng này người ta dọn đi hết rồi. Còn những cái người già là những người bị lững khỉnh, họ bị lú lẫn, họ có biết tâm họ cứu. Thì cái thằng nhóc này nó chạy bán mạng, nó chạy đặng mà nó báo cho người ta biết, cái người nào mà có khả năng cứu ba mẹ nó biết
là ba mẹ nó thắt cổ chết, mà trong quá trình nó chạy á, nó bị xe đụng, nó cũng chết vào cái ngày hôm đó, nhưng mà nó chết sau ba mẹ nó 3 tiếng. Thì cái hồn đó của nó cũng không có về được lại nhà gặp ba mẹ nó đoàn tụ. Có nghĩa là người ta cũng phát hiện ra ba mẹ nó, nhưng mà phát hiện ra cách đó là phải 2 ngày là mới gỡ được ba mẹ nó xuống, thì thịt nó cũng thối rữa hết rồi. Còn đứa bé nó chết sau ba mẹ nó 3 tiếng thì được đưa vô nhà xác. Nhưng mà vì không có biết nhân thân ở đâu, cho nên là chính phủ Malai họ quyết định hỏa thiêu và họ đem đi họ chôn, hay họ rải xuống biển gì đó thì không biết. Cái cốt có thể họ rải xuống biển, tại vì bên đó người ta đạo hồi, người ta không có cái kiểu mà đem vô chùa hay là người ta đưa cho gì hết á. Thì có thể là chính phủ họ đem đi hỏa thiêu và xong họ rải cốt đi đâu thì không biết. Thì cái linh hồn của người cha mẹ này đó là muốn nhập vô người cái ông Sao Đen này, để mà đi ra đầu đường coi tìm thấy con mình không. Là ra ngay cái chỗ mà bị đụng xe đó, con có thấy cái vong hồn con mình còn dứt dưỡng ở đó không? Tại vì họ biết là ma chết ở đâu thì hồn nó sẽ ở đó. Họ muốn ra họ tìm lại, họ đoàn tụ với con họ, họ dẫn cái đứa bé đó về nhà lại để cả ba sống trong cái nhà đó. Chứ còn cả ba không có siêu thoát được, tại vì hai người kia tự tử. Còn đứa con thì chưa đến cái mạng chết, nhưng mà xui rủi là bị xe tông chết. Đó, cái cuộc đời người ta nó vậy. Thì cái anh Sao Đen này nè, anh Sao Đen này anh mới nói là con không có cho nhập được, tại vì nhập là cái dương khí của con nó không có nhiều đó. Thì bây giờ thôi, giờ có cách nào khác được không, chứ bây giờ nhập là nhập không được. Thì hai vợ chồng này mới nói là ở đầu đường á là có cái đình, đi ra đó gặp miếu trúc, hỏi người ta cách để mà cho hồn nhập. Thì khi mà nhập bằng cái cách đúng á thì cái dương khí nó sẽ không mất. Anh ra anh hỏi đi, giờ này miếu trúc vẫn còn thức đó, mà lúc này đã là hơn 1 giờ rồi, hơn 1 giờ sáng rồi. Thì ông này ông mới đi ra ngoài đó, thì lúc mà cái cửa nó mở cho đi. Nhưng mà đi ra đến đầu đường ông định ông chạy luôn, ông trốn luôn. Thì ông nghe cái tiếng trong gió đó, bỏ trốn tao vẫn theo được, tao thấy mặt mày rồi tao vẫn theo được. Thì ông sợ quá, ông chạy ra cái đình, ông gặp miếu trúc. Ông mới nói với ông miếu trúc đó là ông gặp trường hợp giống như vậy. Thì ông miếu trúc mới nói rằng là bây giờ ngậm cái lá bùa trong miệng đi vô trong đó cho nó nhập. Tại ý của nó là muốn tìm con nó thôi, chứ nó không có phá cầu. Còn nếu muốn phá nó không có xin, tại hai cái hồn nó hai hồn chết oan, họ không có xin. Nếu muốn phá là nhập luôn chứ không cần phải xin. Xin là đàng hoàng nha, xin là họ đàng hoàng, họ thật sự muốn tìm con. Thì anh này mới vòng vô lại, anh vòng vô lại nó là giờ nhập đi rồi đi tìm con, tìm được thôi phù hộ cho ảnh, chứ đừng có phá ảnh. Thì cái người chồng nhập, người vợ không có nhập, người chồng nhập. Ảnh mới dẫn đi ra ngoài đầu đường á tìm. Thì vừa ra đến cái chỗ đụng xe là thấy liền bạn, thấy đứa bé đó liền, và nó nhận ra liền, nó nhận ra cái vong hồn ba nó chạy tới liền. Là ảnh bị nhập mà ảnh vẫn nhìn thấy được chuyện đó nha. Ảnh bị nhập, ảnh nhìn thấy rất là nhiều ma trên con đường ảnh đi. Từ trong nhà đó mà đi ra đến đầu đường là rất nhiều ma, chứ không phải chỉ có hai vợ chồng nó là ma đâu. Rất là nhiều ma, có những người bị xe cán nát óc mà họ đi dứt dưỡng ở cái đường đó. Mà ổng nhìn được con ổng, mà ổng dẫn về nhà đó, ổng đóng cửa lại. Là ổng xuất hồn ra khỏi anh này. Thì ổng cảm ơn. Cả ba cái hồn đó đều cảm ơn anh này. Và mới nói cho anh này biết một cái chuyện. Là cái nhà mà ngày xưa mà ổng tới ổng mượn nợ đó, là cái nhà đó, cái ông chủ đó là ổng chết rồi. Có nghĩa là đại ca của cái anh này nè là mua lại những cái sổ nợ của một cái công ty đòi nợ nào đó. Bạn hiểu không? Mua lại những cái sổ nợ đó để đi đòi. Có chuyện đó nha. Nhiều người ta làm đòi nợ, người ta mua lại sổ nợ khó đòi để người ta đi đòi, để người ta lập nghiệp. Thì mua lại một cái công ty nào đó cũng của người Hoa. Mà cái ông chủ này lớn tuổi, ông chết, ông đi đầu thai rồi. Đó, thì hai chồng nói là ở đằng sau nhà ông có cái lu. Ở dưới lu đó là một cái nắp cống. Thì ổng nhét rất là nhiều tiền ở dưới đó, tới đó mà lụm lên lập nghiệp. Thì anh này ảnh tin.
Anh thấy hồn ma linh mà, giúp mình mà. Ảnh đi tới nhà của ông đó, cái chỗ chỉ đó, ông mới ra chỗ cái lu, ông mò lên, đúng là có nắp cống, và ở dưới một số tiền rất là lớn, một số tiền cực kỳ lớn luôn các bạn, mà có thể giúp cho anh này đổi đời. Đó thì anh này không làm đòi nợ nữa, tại anh này về anh này nói xạo là không đòi được, mà gia đình nó chết rồi, phải không? Nói xạo là không đòi được, gia đình nó chết hết rồi. Mà nó cũng nói thiệt chứ không phải là xạo nữa, mà anh cố tình anh nói là anh không đòi được đó. Anh như là anh nói làm sao đó để mà cái thằng Sao Đen đó nó đuổi luôn. Nó đuổi thì anh mới đi qua anh làm bếp, anh xin làm bếp một thời gian để mà tránh tai mắt của tụi Sao Đen này. Chứ còn thực sự anh đang ôm trong người một số tiền rất là lớn đó, một số tiền Malai rất là lớn. Anh làm bếp một thời gian, khi mà mọi chuyện nó yên ổn hết rồi, cái đám Sao Đen mà tuyển dụng ảnh nó không nghi ngờ anh này là chiếm dụng tiền hay gì đó, mà cái đám này nó có đi đến chỗ đó nó hỏi luôn, đến chỗ đó nó hỏi luôn, thì nó cũng moi ra được tin tức là hai vợ chồng này đã chết lâu rồi. Đâm ra là nó không có nghi ngờ cái anh này xạo, nó không nghi ngờ anh này xạo. Các bạn thấy ma giúp không? Rõ ràng là ma giúp anh này số tiền, vô làm bếp một thời gian rồi xin nghỉ, chuyển qua một cái vùng khác, giống như mình đang ở quận 3 mình chuyển qua bên quận nhất vậy đó. Thì mình tránh khỏi cái tai mắt của tụi Sao Đen nó đi, và những cái người quen biết mình đi đó. Thì ảnh mới lấy cái số tiền đó ra, ảnh kinh doanh. Ảnh kinh doanh thì ảnh làm ăn được, ảnh làm ăn được, có tiền, và ảnh quay lại cái chỗ đó. Khi mà chính phủ Malai họ cho mua lại cái vùng đó, thì ảnh là người đầu tiên bỏ tiền mua lại cái căn nhà ma đó, và mua lại cái vùng đó, để mà ảnh xây lên một cái ngôi đình, một cái ngôi đình rất là đẹp, để mà giúp cho những cái hồn ma xa cơ người ta có nơi người ta trú ẩn, và giúp cho gia đình ba người này đó là có nhang khói, có đồ ăn, không bị đói. Thì trước cái tấm lòng của ảnh đó, tại vì ảnh là người nhìn thấy mà, ảnh nhìn thấy cái con đường nó quá nhiều ma, mà họ toàn là ma đói không mà, ảnh bị nhập, ảnh nhìn thấy, cho nên ảnh mới đem cái tấm lòng đó, tại ảnh giàu có là cũng nhờ ma giúp, ảnh mới đem tấm lòng đó, ảnh xây cái đình đó lên. Và trong đình thờ một vị tướng. Ở đình ở Malai không nhất thiết họ thờ Phật nha, đôi khi người Hoa họ xây một cái đình lên để họ thờ tướng, một cái vị tướng nào đó là thần bảo hộ cho gia đình, cho gia tộc của họ. Thì cái vị tướng này đôi khi là người nổi tiếng mà mình biết, mà đôi khi là người mình không biết. Ở trong sách sử Trung Hoa nhiều khi người này không nổi tiếng lắm, nhưng mà họ vẫn thờ vì cái sự tức của người này như thế nào đó, thì ổng thờ cái người tướng đó ở trong cái đình đó. Và ở trong đó rất là nhiều oan hồn, và cái đình này được gọi là những cái đình mà cha mẹ nào mà bị mất con, bị lạc con, mà con bị chết trôi hay là bị tai nạn mà không tìm về đó, thì tới cái đình này để mà tìm linh hồn con cái mình về. Tìm nha, tìm hồn con cái về. Và những người nào mà thắt cổ tự tử đó, mà có người thân á, thắt cổ tự tử không siêu thoát á, thì đến cái đình này để xin cái vị tướng đó một lá bùa, để mà giúp cho những cái người đó an vị và đến cái đình này sống. Chứ họ không đầu thai được mấy bạn, tại vì họ chết theo kiểu giống như là không có đúng cái sách sinh tử á. Họ buồn quá, họ thắt cổ họ chết không có đúng cái sách sinh tử, thì đến đây xin cái lá bùa của vị tướng đó, để mà dẫn dắt cái người nhà mình đến chỗ này để họ sống ở đó, để mà họ làm phục dịch cho vị tướng đó, họ chuộc lại cái lỗi lầm của họ đó, mà họ có được những người mà tới cúng nè, cúng dường nè, rồi đốt nhang khói, để họ không có bị gọi là lạnh lẽo ở ngoài xứ người đó. Thì đây là một trong những cái ngôi đình mà Tân đã đến để mà Tân thắp nhang. Thì tại sao Tân biết cái chuyện này, thì cái người miếu trúc hiện tại của ngôi đình này cũng chính là cái anh người Hoa năm đó. Có nghĩa là ổng tu luôn, ổng không có kinh doanh nữa, ổng tu luôn. Ổng không muốn làm đại gia hay là gì đó, tại ổng thấy cái cuộc đời nó khổ quá, cho nên ổng quyết định làm miếu trúc ở đây đó. Ổng coi ngôi đền ở đây, ổng lớn tuổi rồi đó, ổng coi ngôi đền ở đây, và ổng giúp cho những người khác á, để họ có thể tìm lại linh hồn của những đứa con. Nhưng mà đổi lại là lấy phúc đức chứ không lấy tiền nữa. Lấy cái phúc đức là giúp cho những hồn ma đó đoàn tụ với gia đình, chứ ổng không có lấy tiền đó. Thì Tân biết được cái ông này hay quá đó, ông kể câu chuyện ông hay quá, thì Tân lưu lại câu chuyện đó để kể với các bạn ngày hôm nay, một ngày cuối tuần. Đôi khi hồn ma không phải là chỉ hại người,
hù người. Đôi khi hồn ma vì một cái số phận nào đó mà người ta chết đi, người ta muốn tìm lại những người thân của họ, người ta muốn được chăm sóc, người ta muốn được ấm lòng. Thì đây là câu chuyện mà ma giúp người mà Tân kể cho các bạn nghe ngày hôm nay. Các bạn thấy như thế nào thì cho Tân biết trong phần bình luận. Nếu thích thì nhớ like, share và subscribe để kênh YouTube của Tân ngày càng lớn mạnh hơn nữa nha. Bây giờ thì bye bye, hẹn gặp lại các bạn với câu chuyện ma của 5 giờ chiều mai. Bye bye.